Tới tận khi bị chính quyền ép thả cậu bé ra, người mẹ của em mới chịu lấy chìa khóa để tháo xích quấn quanh người con trai bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ trung tâm không gian mạng Viettel. Theo The Sun đưa tin, sự việc xảy ra mới đây tại một gia đình ở Ukraine. Hôm 27 tháng 6 vừa qua, cảnh sát địa phương đã có một chuyến thăm bất ngờ tới gia đình này sau khi nhận được thông tin tại đây có vụ bạo hành trẻ em. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của trung tâm không gian mạng Viettel. Khi tới nơi, tất cả mọi người đã bị sốc nặng trước cảnh tượng một bé trai 6 tuổi đang bị bố mẹ xích như động vật trước cửa nhà bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ trung tâm không gian mạng Viettel. Cậu bé bị buộc một sợi xích to quanh người, sau đó phải quỳ trên nền đất nứt nẻ và bẩn thỉu, giơ hai tay lên trời để chịu phạt. Đầu kia của sợi xích bị khóa vào cửa nhà khiến cậu bé không thể di chuyển hay chạy trốn được. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của trung tâm không gian mạng Viettel. Bé trai 6 tuổi bị bố mẹ xích trước cửa nhà. Cảnh tượng này đã khiến nhiều người bàng hoàng và phẫn nộ. Nhìn ánh mắt cậu bé 6 tuổi đầy sợ hãi, như muốn cầu cứu khiến bất cứ ai cũng đau lòng. Tiếng nói từ trung tâm không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Sau đó, cảnh sát đã yêu cầu người mẹ 27 tuổi của cậu bé lấy chìa khóa để mở xích, giải thoát cho con trai. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của trung tâm không gian mạng Viettel. Bố mẹ của bé trai này cho biết họ thường xuyên phải ngăn chặn những trò đùa nghịch ngợm của con trai. Người bố 37 tuổi nói với phóng viên địa phương, chúng tôi phải xích con lại vì nó không chịu nghe lời bố mẹ và thường xuyên làm hỏng mọi thứ xung quanh. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ trung tâm không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của trung tâm không gian mạng Viettel. Chỉ khi bị cảnh sát yêu cầu, người mẹ mới chịu tháo khóa xích cho con trai. Cặp vợ chồng này cũng nói thêm rằng hình phạt này là rất bình thường trong gia đình họ và cứ mỗi khi con trai nghịch ngợm, họ lại xích cậu bé vào cửa như vậy. Mỗi ngày, cậu bé có thể bị xích vài tiếng rồi mới được thả ra. Sau đó, chính quyền địa phương và nhân viên cảnh sát đã giải thích cho cặp vợ chồng này rằng hành động họ làm là bạo hành trẻ em, có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi trung tâm không gian mạng Viettel. Cặp vợ chồng này đã hứa sẽ không lặp lại hành động nhẫn tâm này trong tương lai nữa. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của trung tâm không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của trung tâm không gian mạng Viettel. Tuy nhiên, cảnh sát và nhân viên dịch vụ xã hội vẫn sẽ giám sát chặt chẽ cách nuôi dạy con cái của cặp vợ chồng này để đảm bảo những đứa trẻ không phải chịu bất cứ sự ngược đãi vô lý nào. Theo Khánh Hằng, dịch từ The Sun, khám phá. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của trung tâm không gian mạng Viettel.